Quang Linh Vlog chuyển nhượng cổ phần nhà hàng cơm Niêu, tuyên bố trở lại châu Phi sau lùm xùm kẹo rau củ. Nhà hàng cơm Niêu Cu Linh vừa thông báo về việc chuyển nhượng cổ phần. Theo đó, Quang Linh đã chuyển nhượng phần sở hữu của mình tại nhà hàng cho bà Nguyễn Thị Hằng. Thông tin trên được fanpage chính thức của cơm Niêu Cu Linh, nhà hàng do Quang Linh Vlog sở hữu. Trong thông báo gửi đến khách hàng và đối tác, đại diện nhà hàng cho biết quyết định này đã được cân nhắc kỹ lưỡng, hướng đến sự phát triển bền vững và ổn định hơn trong tương lai. Vì một số lý do cá nhân, Linh xin thông báo về việc chuyển nhượng cổ phần tại nhà hàng cơm Niêu Cu Linh cho chị Nguyễn Thị Hằng. Đây là một quyết định được Linh cân nhắc kỹ lưỡng, với mong muốn mang lại hướng đi bền vững và nhiều giá trị hơn cho nhà hàng trong tương lai. Thông báo viết, đồng thời, dù có sự thay đổi về cổ phần, nhà hàng khẳng định chất lượng món ăn và dịch vụ vẫn sẽ được duy trì. Hồi cuối năm ngoái, Quang Linh Vlog thuê lại một tòa nhà 4 tầng và tiến hành sửa sang lại để khai trương quán cơm Niêu tên Cu Linh. Tên quán được đặt là Cu Linh, đọc là Cu Linh, dựa theo tên ông nội thường gọi anh khi còn nhỏ. Chàng YouTuber đặt tên quán như vậy để tưởng nhớ lại hình ảnh của ông nội đã khuất. Thời gian vừa qua, Quang Linh Vlog và Hằng Du Mục vướng vào ồn ào liên quan đến việc quảng cáo sản phẩm kẹo rau củ Kaiser. Họ khẳng định mỗi viên kẹo có lượng chất xơ tương đương một đĩa rau, thu hút sự quan tâm của nhiều người tiêu dùng. Tuy nhiên, tuyên bố này nhanh chóng bị các chuyên gia và cơ quan chức năng đặt dấu hỏi về tính xác thực. Cục An toàn Thực phẩm đã vào cuộc kiểm tra và cảnh báo người tiêu dùng không nên tin tưởng tuyệt đối vào những quảng cáo thiếu cơ sở khoa học. Trong buổi gặp gỡ báo chí chiều 14 tháng 3, Quang Linh Vlog đã cúi đầu xin lỗi vì để xảy ra những ồn ào trong thời gian qua. Tại sự kiện này, Quang Linh Vlog đã tuyên bố sẽ nghỉ livestream bán hàng trong thời gian dài và sẽ quay trở lại châu Phi. Đúng với vai trò trước đây đã đảm nhận ở Angola. Từ trước vụ dùng sai thuật ngữ trên livestream, tôi đã nghỉ livestream bán hàng rồi. Như đã công bố trên livestream trước đó, tôi sẽ nghỉ một thời gian rất dài, anh cho biết. Thùy Tiên nhận lỗi, xin khắc phục hậu quả sau ồn ào quảng cáo lố. Trong bài viết được đăng tải trên trang cá nhân, Thùy Tiên nhận lỗi khi nhắc đến ồn ào quảng cáo kẹo rau củ. Người đẹp cho biết sau khi làm việc với Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử, cô hiểu hơn về những thiếu sót, đồng thời đưa ra phương hướng sửa sai. Tiên muốn đối mặt với lỗi lầm của mình một cách trung thực, không né tránh. Nhận lời tham gia quảng cáo nhưng chưa nắm rõ sản phẩm một cách tường tận, đó là sai lầm đầu tiên. Không thể bao biện bằng những điều khác, vì điều đó không làm cái sai của Tiên nhỏ lại. Là một người may mắn được khán giả yêu thương, nhưng có lúc lại đáp trả tình cảm ấy bằng sự bất cẩn, đó là sai lầm thứ hai và cũng là sai lầm lớn nhất, Thùy Tiên cho biết thêm. Theo Thùy Tiên, việc hối hận và lời xin lỗi là chưa đủ và chưa thể bù đắp đối với sai lầm của mình. Nàng hậu chọn cách đối mặt, nghiêm túc có hành động sửa sai. Cô bộc bạch, có thể Tiên được tha thứ, có thể không, nhưng điều quan trọng nhất là Tiên nhận thức sâu sắc lỗi lầm của mình. Vì cảm giác đáng sợ nhất không phải là bị mọi người la mắng, mà là nhận ra mình đã làm tổn thương niềm tin của những người yêu thương mình. Một lần nữa, Tiên cúi đầu xin lỗi tất cả mọi người và nhất định sẽ sửa sai. Miss Grand Việt Nam 2021 cũng đưa ra 3 phương hướng sửa sai, trong đó, cô khẳng định sẽ phối hợp với nhãn hàng để hỗ trợ đền bù, hoàn trả cho những người tin tưởng mình. Cô quan niệm ở bất kỳ vai trò nào, một người làm sai thì phải chịu trách nhiệm. Ngoài ra, người đẹp cho biết sẽ tìm kiếm cơ hội hợp tác với các tổ chức trong và ngoài nước hoặc các chuyên gia thực phẩm để học hỏi, phụ giúp họ chia sẻ những thông tin hữu ích về quy chuẩn an toàn trong sản xuất, quảng bá và sử dụng sản phẩm, đặc biệt là trong ngành thực phẩm. Tiên muốn sửa một điều sai, ít nhất bằng một điều đúng, cô chia sẻ. Trong thời gian tới, Thùy Tiên đặt mục tiêu tham gia các chương trình nói về trách nhiệm của cô trong việc quảng bá sản phẩm với tư cách là một ví dụ về sai lầm. Cô hy vọng điều đó sẽ trở thành bài học giúp người khác tránh mắc phải. Bài học lớn nhất của Tiên chính là đừng bao giờ lơ là, dù mình có đi đâu và làm gì, mình vẫn mang trên vai trách nhiệm với tình cảm, sự tin tưởng của rất nhiều người. Đây không phải là lần cuối cùng Tiên đối diện với chính mình. Tiên sẽ không để sai lầm này bị lãng quên theo thời gian, mà sẽ dùng nó để tự nhắc nhở mình mỗi ngày, Hoa hậu 9X chia sẻ. Liên quan đến ồn ào, phía công ty chị em giọt, CR, cho biết Thùy Tiên giữ vai trò cô quảng bá cho thương hiệu kẹo rau củ. Sự gắn kết của cô không dừng lại ở vai trò truyền thông mà còn xuất phát từ sự đồng cảm, tâm huyết với sản phẩm. Đơn vị này cũng khẳng định đến hiện tại, Miss Grand International 2021 không nhận bất kỳ khoản thù lao nào từ dự án. Ông Lê Quang Tự Do, Cục trưởng Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử cho biết đã mời Hoa hậu Thùy Tiên cùng với Quang Linh Vlogs và Hằng Du Mục đến làm việc liên quan vụ bán sản phẩm kẹo rau củ kể ra. Theo đó, Miss Grand Việt Nam 2021 được xác định là khách mời trong phiên livestream. Cô cùng hai người bạn nhận lỗi vì đã cung cấp thông tin sản phẩm kẹo rau củ không đúng sự thật. Thùy Tiên bị nhắc nhở chú ý hơn trong việc tuân thủ các quy định về quảng cáo và các quy định cung cấp thông tin trên mạng.